Hello, xin chào anh chị và các bạn, chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Thì video lần này mình xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng máy hàng que đến từ thương hiệu AC. Mã sản phẩm là AC250 ha. Và thương hiệu AC thì xuất xứ 100% tại Hàn Quốc nha anh chị ha. Rồi bên cạnh đây là cái bộ phận hộp của con máy này ha, bộ phận hộp máy. Thì mình có để sẵn máy ra bên ngoài rồi. Đây ha. Mình có để sẵn máy ra bên ngoài. Như anh chị để thấy thì con máy thì rất là nhỏ gọn, trọng lượng con máy này thì nó khoảng là 17 kg ha, 17 kg thì nó rất là dễ dàng sử dụng đi công trình đó. Và phía trên nó sẽ có bộ phận tay cầm rồi chúng ta xách đi ha. Rồi thì máy này sử dụng nguồn 220, và bên cạnh đó thì công suất của nó là từ dòng hàng từ 50 cho tới 250 ha. Đây là cái nút điều chỉnh dòng hàng đây anh chị ha, nút điều chỉnh dòng hàng 1 cho tới 10 là tương đương từ 50 cho tới 250 ha anh chị. Sử dụng inverter inverter có đồng hồ hiển thị LED ha. Đấy, rất là đẹp luôn. Bên trên cạnh đó thì phía trên thì nó sẽ có ba cái nút báo tín hiệu ha. Thì nút chỉ bình thường màu xanh đây ha, cảnh báo thì màu vàng đây ha. Rồi phía bên này thì nó sẽ có là cái nút nguồn, điều chỉnh nguồn ha, on off ha. Tiếp theo ở dưới thì nó sẽ có cái bộ phận tem, tem máy ha, tem của máy này, Made in Korea đây anh chị ha, Made in Korea. Phía dưới thì nó sẽ có bộ phận gắn tọt và tọt là gắn kèm mát ha anh chị ha. Bên cạnh bên này thì nó sẽ gắn cái bộ phận kẹp que hàng, kẹp hàng que. Máy rất là đẹp, rất là nhỏ gọn. Trọng lượng 17 kg. Chu kỳ làm việc của cái này nếu mà sử dụng 100% là sử dụng 250A á, thì chu kỳ làm việc của nó đạt tới 60% ha, đạt tới 60%. Sử dụng liên tục anh chị ha, sử dụng liên tục. Máy rất là đẹp. Và bên hông máy đây thì mình sẽ quay qua bên hông máy cho anh chị xem. Rồi bên hông máy thì trắng ha. Vỏ thì vỏ bằng sắt nhưng mà được sơn lớp cách điện rất là an toàn luôn, ba an toàn này anh chị ha. Rồi phía sau phần máy thì sẽ có cái bộ phận tản nhiệt. Bộ phận tản nhiệt này thì rất là to ha, rất là to luôn, bộ phận tản nhiệt rất là to. Và dây nguồn như anh chị thấy thì dây nguồn cũng rất là to, dây nguồn 220 mà to như dây nguồn sử dụng máy sử dụng 380 ha. Đó, dây nguồn rất là to. Rồi rất là an toàn. Thì đây là có những cái có nối chấu hết rồi nha các anh chị ha, chỉ cần mình nối nguồn điện vào thôi. Rồi máy thì rất là đẹp rồi, xuất xứ 100% tại Hàn Quốc, thương hiệu AC ha, máy hàng que. Đấy. Thì mình cũng vừa review sơ cho anh chị và các bạn một cái dòng máy hàng que đến từ thương hiệu AC 250A ha. Rồi nếu các anh chị và các bạn có muốn quan tâm về cái dòng sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại hoặc truy cập đường link website dưới phần video. Cảm ơn anh chị và các bạn đã xem video lần này của mình. Nếu anh chị thấy hay và bổ ích thì hãy like cho mình like, share để mình có động lực review những cái dòng sản phẩm chính hãng khác ha. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị và các bạn ở những video lần sau.